Đây là một chiếc bàn phím không dây mà ai cũng đang sử dụng. Tuy nhiên, bàn phím này thì các phím không có đèn và là phím cứng. Chúng ta không thể thay đổi được cái phím theo ý thích của mình. Ví dụ, có bạn thích tiếng gõ cạch cạch to to, nhưng có bạn cũng thích tiếng êm ái mềm mại, không phát ra tiếng động. Vậy có cái giải pháp nào để chúng ta có thể thay đổi tùy biến từng phím theo ý thích của mình hay không? Và đây chính là giải pháp cho các bạn đây. Một chiếc bàn phím của hãng Dugot K610 và K620 sẽ đáp ứng được cho các bạn cái điều đó. Các bạn nhìn thấy bàn phím có đèn nền, các bạn có thể tùy biến từng phím theo ý thích của mình. Tuy nhiên giá thành khá đắt. Và bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu xem với chiếc bàn phím này là có những cái gì mà giá thành nó đắt như vậy. Ở trên tay của mình đây có hai bàn phím của hãng Dugot. Đây là hai cái model mới nhất của hãng Dugot các bạn ạ. K610W Corona, đây là bàn phím sẽ có đầy đủ phím số. Và một mã là K620W Corona thì đây là một cái bàn phím rút gọn, nó bỏ đi cái phím số này thì các bạn nhìn thấy nó nhỏ gọn hơn. Và chúng ta sẽ cùng xem bên trong chiếc bàn phím này nó có những cái gì. Các bạn nhìn thấy cái vỏ hộp nó đóng khá đẹp luôn các bạn ạ. Bên trong nó còn có một chiếc hộp nữa đây. Rất chi là đẹp. Mà cầm khá nặng tay, chắc chắn lắm các bạn ạ. Chiếc bàn phím cơ. Wow, tuyệt vời các bạn ạ. Đây là một quyển sách hướng dẫn này. Chúng ta sẽ xem phụ kiện trước đi. Xem nó có những cái gì. Đây chính là toàn bộ phụ kiện của nó đây. Thì họ sẽ cho chúng ta một cái dây cáp để chúng ta kết nối. Một đầu là chuẩn A và một đầu là Type C. Một cái dây để buộc dây cáp này. Một cái đầu chuyển đổi các bạn ạ. Một cái đầu chuyển đổi từ cổng USB thông thường sang cổng Type C. Và đây là hai cái nhíp. Hai cái nhíp này có tác dụng gì thì chút nữa mình sẽ chia sẻ với các bạn. Chúng ta sẽ đi vào nhân vật chính. Một chiếc nắp đậy. Và đây. Wow, tuyệt vời. Các bạn nhìn thấy không? Đẹp tuyệt vời luôn các bạn ạ. Ở đây nó sẽ cho chúng ta một cái nắp đậy này. Đậy vừa bàn phím luôn. Và các bạn lưu ý, các bạn nên giữ lại cái nắp này. Có nhiều bạn vứt nó đi. Các bạn giữ lại cái nắp này, khi các bạn không dùng nữa các bạn đậy nó vào cho nó khỏi bụi. Bởi vì bàn phím ấy, dùng một thời gian nó rất chi là bụi. Nhưng có cái nắp này nó sẽ chắn bụi cho chúng ta. Đây, các bạn nhìn thấy chưa? Hai chiếc bàn phím quá đẹp luôn. Hai chiếc bàn phím này nó giống nhau, chỉ khác nhau mỗi cái phím số bên này thôi. Cái mã K610W thì nó có thêm phím số. Các bạn nhìn thấy cái sự phối màu của hãng rất chi là hài hòa luôn. Màu rất đẹp, rất bắt mắt. Đây là một cái bàn phím màu trắng. Các bạn có thể là dùng các bàn phím màu khác nó có các bạn nhé. Màu trắng thì nó đẹp nhưng mà không biết về sau nó có bị bẩn hay không đây. Ở phía trên đây thì các bạn nhìn thấy nó có đầy đủ các cái đèn báo trạng thái. Ví dụ trạng thái kết nối Bluetooth 1 hay là Bluetooth 2 hay là Wi-Fi. Còn ở ngoài cùng nó là cái trạng thái pin này các bạn ạ. Với cái K620 này thì cái đèn trạng thái nó nằm ở phía dưới này các bạn nhé. Còn đây là bên hông dưới này, cái logo Dugot này, khá đẹp luôn. Ở phía hông thì nó là màu đen. Phía cạnh phía trên này các bạn nhìn thấy ở đây nó sẽ có một cái lỗ cắm dùng để kết nối với máy tính này. Chúng ta có thể là cài đặt thông qua phần mềm trên máy tính. Và đây nó chính là cái công tắc bật tắt của bàn phím. Ở phía dưới thì các bạn nhìn thấy logo Dugot dập nổi này. Nó có các cái miếng đệm cao su này. Nó chống trượt cho bàn phím. Các cái thông số sẽ in trên cái tem này. Và đây chính là cái hộc để cái đầu thu Wi-Fi. Chúng ta cắm cái này vào máy tính. Và với chiếc bàn phím này các bạn có 3 cái chế độ để nâng cái bàn phím lên. Chế độ thứ nhất là các bạn để bằng, chúng ta không dùng hai cái chốt này. Chế độ thứ hai là các bạn nâng cái chốt nhỏ ở giữa lên thì cái đầu nó sẽ nâng lên cao một chút. Và cái chế độ thứ ba đó là các bạn sẽ gạt cái ở dưới cùng lên thì là cái đầu nó sẽ nâng lên cao nhất. Thì tùy theo cái mục đích sử dụng cũng như là cái sự thuận tiện của các bạn sẽ điều chỉnh cái này cho nó phù hợp.
Với chiếc bàn phím này nó được tích hợp một viên pin bên trong các bạn nhé. Và viên pin bên trong sẽ giúp cho bàn phím của chúng ta có đèn nền đẹp tuyệt vời như thế này. Các bạn có thể thay đổi cái kiểu đèn nền theo cái ý thích của chúng ta. Và để sạc cho viên pin, chúng ta sẽ dùng cái cáp mà hãng cho, chúng ta cắm vào cái cổng ở trên thành cái bàn phím. Và khi mà cắm vào thì các bạn nhìn thấy ở đây nó sẽ có một cái đèn báo. Cái đèn ngoài cùng này các bạn nhá. Đây là đèn báo pin. Nó đang nháy nháy như này là nó đang sạc pin. Tới khi nào nó đầy thì nó sẽ chuyển sang màu xanh. Và theo như thông số của nhà sản xuất thì cái pin này sạc trong khoảng 3 tiếng là nó sẽ đầy. Và khi mà pin đầy, chúng ta có thể dùng tới tận 1 năm trời. Các bạn có thể thấy bàn phím này nó cũng tương tự như bàn phím khác, nó đều có các cái tính năng tiện ích ở trên các cái phím. Ví dụ như là các phím này, các bạn có thể là play hoặc tạm dừng này, stop này, chuyển bài này, rồi tăng giảm âm lượng của máy tính này và tăng giảm độ sáng của máy tính, thì chiếc bàn phím này nó đều có các cái phím tiện ích như vậy. Ngoài ra cái bàn phím này nó đặc biệt hơn các cái bàn phím thông thường khác. Đó là khi các bạn kết nối bàn phím này với máy tính thì hãng có một cái phần mềm chuyên dụng để các bạn có thể là tùy biến từng phím theo ý thích của chúng ta. Với chiếc bàn phím này các bạn có thể tùy biến cái đèn nền theo ý thích của các bạn nhé. Đây các bạn có thể thấy đây, đèn nền nó đang nháy như này. Các bạn có thể chuyển các cái chế độ tùy biến bằng cách nhấn phím Fn và phím Pre này. Nó sẽ chuyển sang các chế độ khác. Các bạn nhìn thấy chưa? Rất chi là đẹp luôn. Đây là tắt này. Đấy, đây là nháy cả bàn phím này. Sáng đều này. Nháy vai xoay vòng này. Đây là sáng dần đều này. Đây là nháy ngẫu nhiên này. Phải nói là cực kỳ tuyệt vời luôn. Với cái mã này nó là đèn nền bằng màu trắng. Có những cái mã nó sẽ có cái đèn nền full RGB, tức là full màu ấy. Và các bạn cũng có thể là tùy chỉnh cái tốc độ nháy này các bạn nhé. Các bạn có thể là nhấn Fn này và nhấn cái phím sang bên trái này. Nó sẽ là điều chỉnh tốc độ nháy này. Các bạn nhìn thấy nó nháy chậm này, còn nháy nhanh này. Đấy. Còn tăng độ sáng của đèn này hoặc là giảm độ sáng của đèn này. Rất chi là hay. Nói chung là nó có khá nhiều các cái tùy chọn hay lắm. Phím rất chi là nhẹ nhàng, trơn tru và cái độ ồn phát ra rất chi là thấp. Thì với bàn phím ở trên tay của mình, cái phím ở bên trong là của cái hãng Kai người ta sản xuất. Và đây là cái phím Z, tức là cái phím slide, là cái phím mà nó rất chi là êm và nó hạn chế cái phát ra tiếng động. Nên là cái phím của nó rất nhạy nhưng mà nó êm. Nếu các bạn muốn cái phím mà nó phát ra cái tiếng click mạnh mẽ hoặc là có cái độ phản hồi tốt thì các bạn có thể là rút cái phím này ra, mua cái phím khác thay vào là xong. Và với chiếc bàn phím này các bạn có thể kết nối cùng lúc tới 4 thiết bị các bạn nhé. 4 thiết bị và các bạn có thể là chuyển đổi qua lại giữa các thiết bị. Gồm có 3 thiết bị kết nối không dây, đó là Bluetooth 1 và Bluetooth 2. Và thiết bị thứ ba đó là Wi-Fi. Wi-Fi chính là các bạn kết nối thông qua cái đầu thu này các bạn nhé. Còn một cái là kết nối có dây. Trường hợp các thiết bị của các bạn ấy mà nó không có công nghệ không dây thì các bạn có thể là kết nối có dây bằng cái dây cáp mà hãng cho chúng ta đây. Và các bạn muốn kết nối bàn phím này với một thiết bị nào đó thì các bạn chỉ cần nhấn phím Fn với cái phím tương ứng đây. Gồm có phím Bluetooth 1, Bluetooth 2, phím Wi-Fi và phím có dây. Ví dụ mình muốn kết nối bàn phím này với cái máy tính này thông qua Bluetooth 2 thì mình sẽ nhấn phím Fn với phím W. Và các bạn nhìn thấy đây, cái bàn phím nó đang nhấp nháy như thế này là nó đang chờ kết nối. Bây giờ chúng ta sẽ quay vào máy tính. Thì các bạn nhìn thấy trên máy tính khi mà tìm ra Bluetooth thì nó sẽ tìm ra được cái mã là K610W Corona đây. Các bạn kích nó vào và các bạn kết nối thì nó hiển thị ở đây ra một con số. Các bạn nhập con số này vào bàn phím nhá. 813107 813107 và các bạn nhấn Enter. Đó, thì như vậy là nó đã kết nối xong. Và bây giờ chúng ta có thể sử dụng bàn phím này với chiếc máy tính này. Ví dụ đây mình sẽ đánh này A, B, C, D, F. Thì hiện tại bàn phím đang được kết nối với máy tính này. Đồng thời bàn phím này đang được kết nối với cả điện thoại. Và các bạn muốn chuyển từ máy tính sang điện thoại, các bạn chỉ cần nhấn Fn sang cái Bluetooth 1 thì nó sẽ tự động chuyển sang điện thoại các bạn nhé.
Đây mình đang kết nối với máy tính này, các bạn nhìn thấy chưa? Đánh bàn phím thì nó hiển thị lên máy tính. Và bây giờ mình sẽ nhấn Fn và nhấn phím Q để nó kết nối sang cái điện thoại của chúng ta. Rồi, và bây giờ mình sẽ bấm này A, B, C thì các bạn nhìn thấy chưa? Nó không còn hiển ở máy tính nữa nhưng mà nó chuyển sang hiển thị ở trên điện thoại. Tương tự với các kết nối khác, các bạn cũng chỉ nhấn N với cái phím tương ứng với kết nối đấy là các bạn có thể kết nối bàn phím đó với thiết bị khác. Còn trường hợp các bạn muốn hủy kết nối tới một thiết bị nào đó, ví dụ bàn phím này đang kết nối với máy tính thông qua Bluetooth 1 thì các bạn nhìn thấy đèn Bluetooth 1 đang sáng. Nhưng mà chúng ta đang muốn hủy kết nối thì chúng ta chỉ cần nhấn phím Fn với phím Bluetooth 1, nhấn giữ trong khoảng 3 giây thì nó sẽ hủy các bạn nhé. Đây mình nhấn phím N và phím Q này, chính là phím Bluetooth 1 và nhấn giữ trong khoảng 3 giây. Thì sau 3 giây thì các bạn nhìn thấy cái đèn trên chỗ Bluetooth 1 này thì nó sẽ đang nháy. Như vậy là đang hủy kết nối và bây giờ chúng ta đánh thì nó sẽ không hiện lên máy tính nữa. Thì đấy là cách hủy kết nối. Và đây chính là cái điều làm nên cái sự khác biệt cái bàn phím cơ có chức năng hot swap đây. Hai cái nhíp này mục đích là để làm gì? Cắm vào, rút phím lên. Một cái dùng để rút cái mặt phím lên. Một cái còn lại chúng ta sẽ dùng rút cái switch lên. Đây chính là chiếc switch của chiếc bàn phím hot swap. Với cái bàn phím hot swap, chúng ta có thể tùy chỉnh từng phím một bằng cách là chúng ta sẽ rút cái switch này ra và chúng ta thay thế bằng cái switch khác để phù hợp với nhu cầu của chúng ta. Ví dụ như ở đây, hãng Nugot dùng cái switch này là của hãng Kai sản xuất và cái switch này là cái switch red, tức là cái switch màu đỏ. Thì với cái tính năng của switch màu đỏ đó là nó cho cảm giác nhấn rất nhẹ, đây các bạn nhìn thấy chưa? Nhấn rất chi là nhẹ nhàng luôn nhá. Và cái cơ chế hoạt động của nó đó là cái cơ chế hoạt động liền mạch, nhấn là xuống và nó không có một cái phản hồi lực nào cả. Nếu như các bạn mà muốn có cái tiếng click, có nghĩa là có cái tiếng phản hồi, thì các bạn có thể chuyển sang cái switch dạng blue. Thì cái blue tức là cái mặt này nó sẽ màu xanh, nó sẽ đánh cái màu để chúng ta phân biệt giữa các cái switch. Và mỗi một loại switch đấy thì nó sẽ có những cái tính năng đặc biệt khác nhau. Các bạn có thể tìm hiểu trên trang web của hãng. Và cái cách hoạt động của cái switch này thì các bạn có thể nhìn trên màn hình đây. Khi mà nó nhấn xuống thì ở bên trong nó sẽ có một cái lá đồng, nó sẽ bật, nó tiếp xúc. Và cái switch thì nó giống như công tắc thôi. Thì các bạn nhìn thấy ở đây nó sẽ có hai cái chân chòi ra này. Thì đây chính là hai cái chân mà khi mà nhấn xuống, hai cái chân này nó sẽ chập vào nhau và tiếp xúc nhau. Thì cơ chế hoạt động nó chỉ như vậy thôi. Và khi mà các bạn thay switch, các bạn cũng có thể là tùy biến chức năng của cái switch, tức là tùy biến chức năng của từng phím một thông qua phần mềm trên máy tính. Các bạn thấy không? Đây chính là cái năng cực kỳ giá trị của một chiếc bàn phím cơ và có cái tính năng là hot swap, tùy chỉnh, rút ra tùy chỉnh. Với chiếc bàn phím này rất đa năng, rất đáng mua. Tuy nhiên cũng có một số nhược điểm mà mình muốn chia sẻ với các bạn. Thứ nhất, úi giời ơi, đấy, nặng đấy. Quá nặng, cầm trượt tay, rơi. To, dày, nặng, đó là cái nhược điểm đầu tiên. Cái nhược điểm thứ hai là với cái model này, nó màu trắng, rất đẹp nhưng dễ bám bẩn. Khả năng sau một thời gian nó sẽ bám bẩn và nó sẽ ố vàng. Cái nhược điểm thứ ba là với cái model này, LED nó là màu trắng chứ không phải là cái LED dạng đa sắc RGB. Tất nhiên các bạn nào muốn RGB đa sắc thì mất nhiều tiền hơn thôi. Cái nhược điểm thứ tư đó là nếu không may các bạn đổ nước, đổ cà phê hay thức uống vào thì nhanh chóng mà mở nó ra, sấy đi, còn không thì là nhanh hỏng lắm, bởi vì đằng sau nó không hề có cái lỗ thoát nước nào cả. Hơi đáng tiếc, giống như chiếc bàn phím cũ này của mình, nó có lỗ thoát nước này thì nó cũng an toàn hơn. Tất nhiên bàn phím nào mà có nước vào thì các bạn cũng nên sấy thật nhanh. Cái nhược điểm thứ 5 vẫn là giá thành các bạn ạ. Khá đắt luôn. Rất nhiều tính năng mà ai cũng mong muốn nhưng mỗi tội giá cao quá. Toàn tiền triệu trở lên, 3, 4, 5 triệu trở lên. Và cái nhược điểm thứ 6 mình cũng muốn phản ánh để hãng Nugot kiểm tra lại. Đó là cái website của hãng. Một cái website toàn cầu nhưng mà mình tại Việt Nam truy cập rất chi là khó vào luôn. Không thể vào được. Thật sự là đến bây giờ mình vẫn chưa vào được cái web đấy để mình xem các sản phẩm, tính năng các sản phẩm, đồng thời là download các cái phần mềm hỗ trợ về máy tính, nhưng mà mình không thể vào trực tiếp web chính hãng được. Và với chiếc bàn phím này thì phù hợp cho những người nào
Thì theo mình với chiếc bàn phím này cực kỳ phù hợp cho các game thủ, bởi vì các game thủ là những cái người mà thích tùy biến các cái phím theo cái tính năng và cái nhu cầu, cái sở thích của mình. Và đồng thời cái bàn phím này nó cho cái tốc độ cảm ứng rất chi là nhanh, nhanh hơn rất nhiều so với cái bàn phím thông thường, nên là rất phù hợp với các game thủ. Và đồng thời cũng sẽ phù hợp với những người mà sử dụng phím nhiều với tốc độ nhanh, ví dụ như là nhà văn, nhà báo cần phải soạn thảo nhanh thì cái phím này cũng rất chi là phù hợp. Còn đối với đại đa số các người sử dụng thì mình thấy nó cũng không phù hợp lắm, bởi vì giá nó cao quá. Còn nếu các bạn nào đại gia tiền nhiều để làm gì thì tiền nhiều để mua cái này này, các bạn cứ mua đi, dùng cực kỳ sướng luôn. Một đống phím mình đã dùng nhíp mình rút ra đây. Và bên trong là các cái switch màu đỏ các bạn nhé. Cái này là switch đỏ. Đây mình đã tháo tung tất cả các switch này ra và mặt phím này ra rồi. Các bạn nhìn thấy chưa? Rất nhiều switch luôn. Và nó sẽ có các lớp sau. Đầu tiên sẽ có một cái gông nhựa này. Các bạn tháo thì các bạn tháo cả cái mặt đen này nhé. Lúc trước mình không để ý, mình tháo lấy cái mặt trắng này, nó bị gãy hết cái chốt này. Thứ hai, đây là một cái khung kim loại các bạn ạ. Đây, cái này là cái nặng nhất này, cầm nặng trịch tay luôn. Khung kim loại, mình thấy là cũng khá dày dặn này các bạn nhìn thấy chưa? Khá dày dặn luôn. Và cái chính của chúng ta đó chính là cái bo mạch. Thì trên cái bo mạch nó sẽ có phủ một cái lớp này là cái cao su. Cao su cũng in model của nó luôn, K620. Và đây chính là cái mạch chính của chúng ta đây. Và nó phủ bằng lớp đen nhé. Các bạn nhìn thấy các cái trắng trắng này chính là cái đèn led này, đèn led màu trắng này. Đây các bạn nhìn thấy là cái phíp của nó là phíp thủy tinh. Khá dày dặn luôn. Còn đây là mặt sau của nó nhé. Thì cái cơ chế của nó là các bạn nhìn thấy này. Các cái này là nó chế tạo bởi hãng Khai này. Nó có dập thương hiệu nổi Khai nổi lên trên đây này. Và ở đây là hai cái chốt để cắm này. Thì khi mà cái switch của chúng ta, đây cái switch đây, nó có hai cái chân đây thì nó sẽ cắm vào đây. Ví dụ như mình cắm nó vào đây. Đấy, thì cắm nó vào thì nó sẽ lồi lên trên này các bạn nhé. Đây là cái nguồn USB vào, thì đây nó có một cái con quản lý nguồn này. Còn cái con vi xử lý chính nó nằm ở đây, góc này. Đây con vi xử lý chính đây các bạn nhé. Còn con này chính là cái con để quản lý LED các bạn. Toàn bộ LED ở trên bàn phím nó sẽ dùng cái con này để quản lý. Còn phía dưới này thì nó là một khung nhựa. Và các bạn nhìn thấy ở đây nó sẽ có một cục pin này, ghi rất đầy đủ thông số này. Thì đây nó là một cái loại pin xịn chính hãng này. Điện áp 3,8V và cái dung lượng của nó là 3600 mAh. Dung lượng cũng khá lớn luôn các bạn ạ. Mình cũng vừa mới chia sẻ và giới thiệu cho các bạn đầy đủ các cái tính năng của một chiếc bàn phím cơ. Và chắc là các bạn cũng đã hiểu được rằng vì sao một chiếc bàn phím cơ của hãng Dugot có tính năng hot swap, vì sao nó lại đắt tiền triệu như vậy. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.